Em đang đâu vậy? Anh tới liền. Môi son mã hồng, phải chăng em như thế sao? Có lẽ bên anh em thay đổi chỉ vì xa giàu. Gấm vóc lùa lá, phải chăng em thay đổi rồi? Phải không em? Anh không biết người ấy sẽ yêu em như thế nào. Anh không biết người ấy sẽ cho em được hạnh phúc không, hay chỉ là lời nói hứa rồi buông tay em trong phút giây, giống như em đã từng đối với anh. Lầm lỗi em đã ban đi, còn dày vò trong tâm trí em. Lương tâm em luôn gắn chìm mỗi khung mắt em không thể ngờ, phải chi em quay đầu lại thì thời